Nếu được chọn một nơi để sống tách biệt khỏi thế giới, bạn sẽ chọn nơi nào? Còn với người đàn ông này, đó là một ngôi nhà tre giữa mặt hồ xanh biếc. Anh lặng lẽ chèo chiếc bè tre, bắt đầu hành trình xây dựng từ hai bàn tay trắng. Điểm đến lần này sẽ quyết định toàn bộ công trình. Anh quan sát từng mét bờ, cân nhắc rất kỹ trước khi dừng lại. Cuối cùng, một gò đất cao được dòng nước bao quanh đã được lựa chọn. Chính nơi đây sẽ trở thành ngôi nhà mới giữa thiên nhiên hoang sơ. Ngay khi cập bến, anh lập tức khảo sát địa hình để tìm vị trí đặt nền móng đầu tiên. Nhưng thử thách đã xuất hiện ngay trước mắt. Dây leo chằng chịt phủ kín khắp lối đi, cỏ dại mọc cao gần tới đầu gối. Muốn bắt đầu xây dựng, anh buộc phải biến khu đất hoang này thành mặt bằng sạch sẽ. Từng nhát dao phát xuống, cỏ dại và bụi rậm lần lượt bị dọn sạch, không bỏ sót bất kỳ vật cản nào. Những cành cây khô được gom lại thành đống rồi châm lửa đốt, khói trắng bốc cao, báo hiệu công trình chính thức bắt đầu. Sau nhiều giờ làm việc liên tục, khu đất hoang sơ cuối cùng cũng lộ rõ hình dạng. Một nền móng đầy tiềm năng đã xuất hiện, để có một nơi có thể che nắng tránh mưa. Anh tiếp tục chuẩn bị tre và gỗ làm vật liệu chính. Những cây tre dài được cắm sâu xuống nền đất ẩm, sau đó liên tục nén chặt để tăng độ ổn định. Đây sẽ là bộ khung đầu tiên của nơi trú ẩn tạm thời. Các thanh ngang nhanh chóng được lắp vào, mọi điểm nối đều được buộc chặt bằng dây mây tự nhiên. Chỉ trong thời gian ngắn, bộ khung cơ bản đã dần hiện ra. Anh lùi lại quan sát tổng thể, rồi tiếp tục điều chỉnh những vị trí chịu lực, cho đến khi mọi thứ thực sự chắc chắn. Cuối cùng, tấm bạt chống nước được phủ lên phía trên. Nơi trú ẩn đầu tiên đã hoàn thành, nhưng đây mới chỉ là bước khởi đầu. Theo bạn, liệu chỉ với tre và vài dụng cụ đơn giản, anh ấy có thể xây nên một ngôi nhà hoàn chỉnh giữa mặt hồ không? Hãy để lại dự đoán của bạn ở phần bình luận. Còn bây giờ, hành trình thực sự mới chính thức bắt đầu. Không chần chừ thêm giây nào, anh đưa chiếc bè tre trở lại mặt hồ. Một chuyến đi chắc chắn sẽ không đủ. Anh liên tục vận chuyển từng cây tre dài từ bờ bên kia về công trường. Nhìn mặt hồ phẳng lặng là thế, nhưng mỗi chuyến chở đều tiêu tốn rất nhiều sức lực. Chỉ riêng khâu vận chuyển cũng đủ khiến nhiều người phải bỏ cuộc. Ngay khi cập bến, anh lại một mình vác từng cây tre lên bờ. Chẳng mấy chốc, một đống vật liệu lớn đã chất đầy bên cạnh công trình. Đã đến lúc tạo nền móng thực sự vững chắc. Anh bắt đầu dựng những cột trụ đầu tiên. Từng cây tre được đóng sâu xuống đất và len vào các khe đá tự nhiên. Mỗi cột đều được căn chỉnh cẩn thận để chịu lực rất lớn. Sau hàng chục phút làm việc, hệ thống cột trụ cuối cùng cũng đủ vững để đỡ toàn bộ khung ngoài. Nhưng như vậy vẫn chưa đủ. Anh tiếp tục đắp thêm các thanh ngang để tăng độ cứng. Mọi điểm nối đều được siết chặt từng chút một. Bộ khung của ngôi nhà bắt đầu hiện rõ trước mắt. Tiếp theo, anh buộc chặt toàn bộ các mối nối bằng dây mây. Việc này giúp lực được phân bố đều và công trình bền vững. Công việc vẫn chưa kết thúc. Anh quay lại phần sàn để tiếp tục mở rộng diện tích. Những thanh đỡ mới liên tục được bổ sung. Các sàn ngang lần lượt được lắp đặt. Từng điểm nối đều được kiểm tra thêm một lần nữa. Phần sàn nổi giờ đây đã rộng hơn rất nhiều so với lúc ban đầu. Những cây tre nhỏ được xếp kín lên toàn bộ khung sàn. Khoảng trống trước đó nhanh chóng biến thành một mặt sàn chắc chắn. Anh bước lên kiểm tra từng bước chân, đồng thời cắt bỏ những phần tre còn thừa. Chỉ vài phút sau, hình dáng của căn sàn đã hiện lên rất rõ. Nhưng để hoàn thiện ngôi nhà, anh vẫn phải tiếp tục vận chuyển thêm rất nhiều vật liệu. Những bó tre mới lại được đưa về liên tục. Đến lúc này, bạn nghĩ anh ấy sẽ hoàn thành công trình này trong bao nhiêu ngày? Hãy chia sẻ dự đoán của bạn ở phần bình luận nhé. Ở những gì xuất hiện tiếp theo còn ấn tượng hơn rất nhiều. Toàn bộ mặt sàn cuối cùng cũng được ghép kín. Anh đi lại nhiều lần để kiểm tra độ chắc chắn. Bất kỳ vị trí nào chưa hoàn hảo đều được chỉnh sửa ngay lập tức. Ngay sau đó, anh bắt đầu dựng lan can bảo vệ xung quanh. Những cây tre dài được đặt ngay ngắn theo mép sàn, rồi dùng dây mây buộc thật chặt. Một hàng rào tre chắc chắn dần bao quanh toàn bộ công trình. Sau khi siết chặt những mối nối cuối cùng, phần nền nổi đã sẵn sàng cho giai đoạn quan trọng nhất, đó là dựng phần thân ngôi nhà. Từ những cây tre đơn giản này, một ngôi nhà tuyệt đẹp có thực sự xuất hiện. Đừng rời mắt, bởi phần dựng mái mới là cảnh đáng xem nhất của cả video. Dọc theo bộ khung vừa hoàn thiện, anh cẩn thận cố định từng thanh tre vào đúng vị trí. Chỉ sau ít phút, toàn bộ phần khung trên đã bắt đầu liên kết thành một khối vững chắc. Nhưng như vậy vẫn chưa đủ để chống chọi với mưa gió. Anh tiếp tục lắp các thanh dầm chữ V và hệ sàn ngang chịu lực, đinh, dây buộc và những thao tác chính xác được kết hợp nhịp nhàng. Khung máy dần hiện lên rõ nét, khiến căn nhà bắt đầu có hình dáng hoàn chỉnh. Mỗi chi tiết đều được kiểm tra lại trước khi chuyển sang công đoạn tiếp theo. Anh bắt đầu phủ kín toàn bộ phần mái. Các lớp tre được bố trí đều để phân tán lực và tăng độ bền. Chẳng mấy chốc, bộ lưới đỡ mái đã hoàn thành. Nhìn từ bên dưới, những đường tre thẳng tắp tạo nên một kết cấu vô cùng. Khung mái đã hoàn thiện, giờ là công đoạn quyết định khả năng chống mưa của cả căn nhà. Anh vác từng bó cỏ tranh lên mái, rồi kiên nhẫn phủ từng lớp một. Những vị trí dễ thấm nước như mái hiên và các góc nối đều được gia cố kỹ hơn bình thường. Lên đến đỉnh mái, anh tiếp tục phủ thêm nhiều lớp cỏ tranh để tăng độ dày. Những khe hở cuối cùng cũng dần biến mất. Anh tỉ mỉ chỉnh sửa từng chi tiết nhỏ. Sau khi phần mái đã hoàn thiện,
Anh quay vào bên trong để tiếp tục gia cố kết cấu. Những thanh tre đã chuẩn bị từ trước lần lượt được đưa vào đúng vị trí, từng mối nối đều được siết chặt thêm một lần. Sau khi các thanh chống cuối cùng được cố định, bộ khung bên trong đã trở nên cứng cáp hơn rất nhiều. Và đây là công đoạn khiến căn nhà thật sự có linh hồn. Anh bắt đầu lắp từng mảng tường tre, mỗi tấm đều được đặt khít vào khung, sau đó dùng thanh nẹp và đinh cố định thật chắc chắn. Càng nhiều mảng tường được dựng lên, căn nhà càng hiện rõ hình dáng của một tổ ấm. Phần cửa sổ cũng bắt đầu được hoàn thiện, không bỏ qua bất kỳ chi tiết nào. Anh xử lý cẩn thận từng khe hở và từng góc nối. Bức tường tre giờ đây gần như đã hoàn thiện. Bạn đánh giá công trình này được bao nhiêu điểm? Hãy để lại con số của bạn ở phần bình luận nhé. Trong lúc đó, anh tiếp tục hoàn thiện lan can bên ngoài, toàn bộ khu vực quanh mặt nước trở nên gọn gàng và an toàn hơn. Ngay khi cơn mưa đầu tiên xuất hiện, mái cỏ tranh đã chứng minh hiệu quả chống thấm vô cùng ấn tượng. Nhưng anh hiểu rằng, một căn nhà bền vững không thể chỉ dựa vào phần mái. Vì thế, anh tiếp tục gia cố toàn bộ phần nền sát mép nước. Đất đá mắc trong các khe được dọn sạch để lộ vị trí đặt cột mới. Mọi công đoạn đều được thực hiện vô cùng cẩn thận. Những cây tre dài lại được đóng sâu xuống nền đất, từng nhát nện đều chắc và dứt khoát. Hệ thống chịu lực ven bờ cũng nhờ đó mà vững chắc hơn rất nhiều. Ngay sau đó, anh tiếp tục mở rộng phần khung ra phía mặt nước, đóng cọc, buộc dây và căn chỉnh được thực hiện liên tục không ngừng nghỉ. Chỉ trong thời gian ngắn, phần sàn mới đã rộng thêm đáng kể. Khi toàn bộ khung chịu lực hoàn tất, anh bắt đầu lắp đặt hệ thống sàn mới lên phía trên. Các tấm tre được xếp ngay ngắn, biến khu vực vừa mở rộng thành một mặt sàn liền mạch với căn nhà. Không dừng lại ở đó, anh tiếp tục thi công thêm một nền nổi khác. Mỗi tấm tre đều được kiểm tra trước khi cố định, sau đó tiếp tục lắp các thanh dầm. Bộ khung mới dần được nâng cao từng chút một. Chẳng bao lâu sau, phần mái cũng được phủ thêm nhiều lớp cỏ tranh dày hơn. Những lớp cỏ được xếp chồng khéo léo, giúp mái nhà kín hơn và chống mưa hiệu quả hơn. Đến lúc này, anh bắt đầu làm chiếc cầu thang nối từ mặt đất lên căn nhà. Lớp bùn phía dưới được dọn sạch hoàn toàn, để các chân thang có thể bám chắc vào nền. Các bậc thang và tay vịn lần lượt được lắp đặt. Một chiếc cầu thang tre chắc chắn dần hiện ra trước mắt. Theo bạn, nếu được sống ở đây 1 tháng, bạn có sẵn sàng không? Hãy để lại câu trả lời ở phần bình luận nhé. Trong khi đó, anh vẫn miệt mài hoàn thiện từng mảng tường còn lại. Sau đó, lại liên tục chèn các thanh tre vào mặt bên kia, điều chỉnh các khe hở. Những thanh tre nhỏ tiếp tục được lắp kín để xóa bỏ mọi khe hở. Từng khoảng trống dần biến mất, mọi chi tiết đều được chỉnh sửa vô cùng tỉ mỉ. Giờ đây, căn nhà tre giữa mặt nước đã thực sự mang dáng dấp của một tổ ấm hoàn chỉnh, nhưng anh vẫn chưa dừng lại, anh còn muốn căn nhà đẹp hơn nữa. Một khung cửa sổ tròn độc đáo bắt đầu được tạo hình, trở thành điểm nhấn nổi bật cho toàn bộ công trình, nhưng công trình vẫn chưa dừng lại ở đó. Anh tiếp tục hoàn thiện mặt còn lại của ngôi nhà bằng những tấm tường tre chắc chắn, từng chi tiết nhỏ dần lấp đầy những khoảng trống cuối cùng. Ngay cả ô cửa sổ tròn cũng được chăm chút vô cùng tỉ mỉ, phần khung được gia cố thêm để tăng độ bền. Mọi khe hở đều được bịt kín, giúp căn nhà kín đáo hơn trước mưa gió. Khi hàng tre cuối cùng được lắp vào đúng vị trí, ánh sáng bên trong bỗng trở nên dịu nhẹ và ấm cúng hơn hẳn. Lúc này, căn nhà tre mới thật sự hoàn chỉnh, nhưng hành trình vẫn chưa kết thúc. Anh quay trở vào bên trong để bắt đầu hoàn thiện không gian sinh hoạt. Những ống tre được cắt với kích thước cực kỳ chính xác. Chẳng bao lâu, khung giường tre đầu tiên đã xuất hiện ngay giữa căn nhà. Anh tiếp tục trải từng nang tre lên bề mặt khung, rồi dùng dây buộc cố định từng thanh một cách cẩn thận. Chiếc giường ngủ dần hiện rõ hình dáng. Một thanh tre dài tiếp tục được lắp vào phần mép, giúp toàn bộ mặt giường trở nên chắc chắn và bằng phẳng hơn. Sau khi dọn gọn dụng cụ, anh còn trải thêm một tấm đệm ngụy trang lên chiếc giường mới, chỉ với vài bước đơn giản. Căn nhà giữa mặt nước giờ đã có một góc nghỉ ngơi vô cùng ấm cúng. Theo bạn, ngủ một đêm ở đây sẽ là cảm giác như thế nào? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận nhé. Trong khi đó,
anh vẫn tiếp tục mở rộng công trình. Mục tiêu lần này là dựng thêm một mái che bên ngoài, toàn bộ khu vực quanh căn nhà cũng được sắp xếp lại gọn gàng hơn. Nhìn từ trên cao, nền nổi và căn nhà tre giờ đã kết nối thành một khối thống nhất, không gian sinh hoạt cũng rộng rãi hơn đáng kể, nhưng anh vẫn chưa hài lòng. Ở một vị trí khác, anh lại tiếp tục phát cỏ, nhóm lửa và vận chuyển tre, có vẻ như một hạng mục hoàn toàn mới sắp được xây dựng. Sau khi vật liệu được đưa tới khu vực đầy đá, anh bắt đầu phân loại và sắp xếp từng bó tre, tiếp đó đào các hố móng giữa những khe đá để dựng cột. Khi mọi vị trí đã được chuẩn bị xong, những cây cột tre lần lượt được dựng lên, khung của chiếc tròi nghỉ mới chính thức bắt đầu hình thành. Các thanh ngang nhanh chóng được liên kết với hệ cột, đinh và dây buộc được sử dụng xen kẽ để tăng độ chắc chắn, khung tròi dần mở rộng theo đúng thiết kế. Anh bước lên kiểm tra khả năng chịu lực của toàn bộ kết cấu, mọi thứ đều đủ vững để tiếp tục thi công. Những tấm tre mỏng tiếp tục được mang tới, từng tấm được đặt ngay ngắn rồi cố định. Chỉ trong chốc lát, mặt sàn của tròi nghỉ đã dần hoàn thiện, nhưng đó vẫn chưa phải phần hấp dẫn nhất. Phần mái độc đáo của công trình sẽ sớm xuất hiện ngay sau đây. Đừng rời mắt, bởi thành quả cuối cùng chắc chắn sẽ khiến bạn bất ngờ. Chiều dần buông xuống, phần khung mái của tròi nghỉ cuối cùng cũng hiện lên rõ ràng. Anh ôm từng tấm tre leo lên cao, bắt đầu công đoạn lập mái. Từng hàng tre được ghép ngay ngắn trên mặt mái nghiêng, mỗi lớp đều chồng khít lên nhau để tăng độ kín và độ bền. Khi hoàn thành được một nửa, anh không quên chỉnh lại toàn bộ phần mép mái. Những đầu tre thừa cũng được cắt gọn để công trình đẹp mắt hơn. Bên còn lại cũng được hoàn thiện theo đúng quy trình đó, lập mái, cố định và hoàn thiện từng đường viền. Chẳng mấy chốc, một mái hiên tre xinh đẹp đã đứng vững giữa. Anh tiếp tục lắp lan can và tay vịn quanh khu vực nghỉ ngơi. Toàn bộ công trình giờ đây đã hoàn thiện gần như tuyệt đối. Nhìn từ trên cao, căn nhà tre, nền nổi và mái hiên hòa thành một tổng thể tuyệt đẹp. Khó tin rằng tất cả đều được tạo nên chỉ bằng đôi bàn tay của một người. Sau nhiều ngày làm việc liên tục, cuối cùng anh cũng có thể ngồi xuống tận hưởng thành quả của mình. Tiếng gió lướt trên mặt hồ khiến khung cảnh càng thêm yên bình. Mây nhẹ phủ lên những dãy núi phía xa, mặt nước lăn tăn theo từng cơn gió. Không gian chỉ còn tiếng chim hót và tiếng tre khẽ kêu theo nhịp gió. Nhưng đó mới chỉ là điểm khởi đầu của dự án tiếp theo. Anh phát hiện một bụi tre lớn, rất thích hợp để làm một chiếc bè nổi. Đây sẽ là nền móng cho công trình mới. Muốn căn nhà nổi thật sự an toàn, chiếc bè bên dưới phải đủ chắc chắn để chịu toàn bộ tải trọng. Anh kéo từng thân tre lớn ra bãi đất trống, rồi xếp chúng thành từng hàng ngay ngắn. Hình dáng đầu tiên của chiếc bè bắt đầu xuất hiện. Để tăng khả năng chịu lực, anh đóng thêm các cọc tre làm điểm tựa cố định. Nhờ vậy, toàn bộ kết cấu trở nên ổn định hơn rất nhiều. Những thân tre dài tiếp tục được đặt lên khung ngang. Từ những vật liệu rời rạc, chiếc bè nhanh chóng hiện lên với hình dáng rõ ràng. Anh liên tục điều chỉnh khoảng cách để mọi thân tre nằm sát nhau nhất có thể. Bề mặt càng phẳng, thì công trình phía trên sẽ càng vững chắc và an toàn hơn. Theo bạn, chiếc bè này có thể chịu được bao nhiêu người cùng lúc? Hãy thử dự đoán và bình luận phía dưới nhé. Bởi phần thử nghiệm trên mặt nước sẽ còn hấp dẫn hơn rất nhiều ở phía sau. Đừng rời video, vì thử thách thực sự chỉ mới bắt đầu. Liệu chiếc bè có đủ vững để nâng cả một căn nhà? Câu trả lời sẽ sớm được hé lộ, và những gì diễn ra tiếp theo chắc chắn sẽ khiến bạn bất ngờ. Nhưng chỉ xếp tre ngay ngắn thôi là chưa đủ. Điều quyết định tuổi thọ của cả chiếc bè chính là độ chắc chắn của từng điểm liên kết. Anh bắt đầu quấn chặt những dải dây cao su quanh các thanh tre. Từng thanh ngang và thanh dọc được siết chặt thành một khối thống nhất. Anh dùng cả tay lẫn sức nặng cơ thể để kéo căng từng nút buộc. Dù trời đã bắt đầu nhá nhem tối, anh vẫn không hề dừng lại. Cuối cùng, chiếc bè cũng đạt được độ cứng cáp như mong muốn. Đây sẽ là nền móng để dựng cả căn nhà nổi phía trên. Bầu trời lúc này ngày càng u ám, có vẻ một cơn mưa lớn đang kéo đến. Thế nhưng anh vẫn tranh thủ chuyển nốt số vật liệu còn lại lên bè. Và đúng như dự đoán, những hạt mưa đầu tiên đã bắt đầu rơi, mặt hồ nhanh chóng phủ kín bởi vô số gợn sóng. Đây cũng là bài kiểm tra đầu tiên dành cho chiếc bè mới. Anh chống sào bước lên kiểm tra, may mắn là toàn bộ kết cấu vẫn đứng vững trước sóng nước. Khi mưa vừa ngớt, anh tiếp tục chọn thêm tre, từng thân được uốn thử, để lựa ra những cây vừa thẳng vừa dẻo nhất. Số tre đạt yêu cầu nhanh chóng được đưa xuống bờ, rồi vận chuyển lên bè. Công đoạn dựng khung chính thức bắt đầu. Những đoạn tre quá dài đều được cắt gọn,
Các điểm liên kết cũng được điều chỉnh lại để mọi chi tiết khớp hoàn toàn với bộ khung. Sau vài nhát búa cuối cùng, toàn bộ phần móng đã được khóa chặt. Giờ là lúc dựng nên bộ khung của căn nhà nổi. Đến thời khắc quan trọng, anh lần lượt dựng những cột tre đầu tiên lên chiếc bè. Phần thân của ngôi nhà cuối cùng cũng bắt đầu thành hình. Mỗi cây cột đều được lựa chọn rất kỹ. Sau khi dựng xong, anh lập tức gia cố từ chân lên đỉnh, đảm bảo toàn bộ hệ cột có thể chịu lực một cách an toàn. Khi các thanh ngang chính đã được cố định, anh kiểm tra độ rung lắc nhiều lần, phát hiện điểm nào chưa ổn là chỉnh sửa ngay. Cuối cùng, anh dùng dây buộc chéo toàn bộ các điểm chịu lực, bộ khung trở nên cứng cáp hơn hẳn. Theo bạn, căn nhà nổi này sẽ đẹp đến mức nào sau khi hoàn thiện? Hãy để lại dự đoán của bạn và đừng bỏ lỡ phần tiếp theo nhé. Đứng bên trên nặc bè, anh cẩn thận chỉnh lại thanh ngang cuối cùng. Khoảnh khắc ấy, ngôi nhà nổi cuối cùng cũng bắt đầu hiện rõ hình hài, nhưng đây mới chỉ là phần khung ban đầu. Những thanh tre mới liên tục được đưa lên, mái nhà dần hoàn thiện sau từng lần buộc nối. Để toàn bộ khung không bị rung lắc, anh kiên nhẫn gia cố từng điểm chịu lực, không bỏ sót dù chỉ một mối nối nhỏ. Tiếng búa vang giữa núi rừng, không ngừng nghỉ. Một căn nhà nổi giữa thiên nhiên đang từng chút được tạo nên. Sau nhiều giờ lao động, anh lại vác thêm những tấm ván lên cao. Đã đến lúc hoàn thiện phần mái quan trọng nhất. Từng tấm ván được đặt chính xác vào vị trí. Anh ngồi trên đỉnh mái để cố định từng tấm. Khoảng trống phía trên nhanh chóng được lấp kín, ống đinh, căn chỉnh. Mọi khe hở đều được xử lý cực kỳ cẩn thận. Khi chiếc đinh cuối cùng xuyên qua tấm ván, mái nhà đã đủ sức chống lại nắng mưa. Anh vẫn tiếp tục kiểm tra từng mép mái, không để sót bất kỳ chi tiết nào. Toàn bộ mái trở nên ngay ngắn, thậm chí anh còn bước lên thử tải. Khung mái vẫn vững vàng không hề rung. Nhưng vẫn chưa xong, tre mới tiếp tục được đưa vào bên trong. Bây giờ là lúc hoàn thiện tường và không gian sinh hoạt. Mỗi thanh tre đều phải đo lại thật chính xác. Sai lệch chỉ vài mm cũng có thể ảnh hưởng toàn bộ kết cấu. Những thanh tre đầu tiên được lắp vào khung, gia cố phần chịu lực bên dưới. Ngôi nhà ngày càng cứng cáp. Tiếng cưa lại vang lên, những thanh giằng tiếp tục được bổ sung, khung chịu lực gần như đã hoàn chỉnh. Chỉ trong thời gian ngắn, một vòng cột mới đã xuất hiện, ngôi nhà nổi càng lúc càng giống bản thiết kế trong tưởng tượng. Anh liên tục kiểm tra từng vị trí, điều chỉnh cho mọi thanh tre nằm đúng cao độ. Những thanh gia cố cuối cùng cũng được bổ sung. Sau nhiều lần căn chỉnh, bộ khung đã thực sự hoàn thiện. Nhìn từ xa, ngôi nhà đứng vững giữa mặt nước. Khó tin tất cả chỉ được dựng bằng tre. Phần khó nhất bây giờ mới bắt đầu, lấp kín toàn bộ các bức tường. Anh kiên nhẫn ghép từng mảnh tre, động tác ngày càng thuần thục, khoảng trống dần biến mất. Đến khu vực cửa sổ, mọi thứ còn đòi hỏi độ chính xác cao hơn. Anh cắt riêng từng đoạn tre nhỏ, ngay cả góc nhỏ phía trên cửa cũng được lấp kín cẩn thận, không để lọt một khe hở nào. Sau khi hoàn thiện bức tường, anh bổ sung thêm thanh giằng bên ngoài, giúp cả căn nhà chịu lực tốt hơn. Đến lúc kiểm tra thành quả, anh chèo cả căn nhà ra mặt nước để thử khả năng nổi và cân bằng thực tế. Kết quả, mọi thứ đều hoạt động hoàn hảo. Anh tiếp tục hoàn thiện những phần còn thiếu. Từng rãnh mỏng tiếp tục được tạo ra để các bộ phận khớp chính xác tuyệt đối. Hai cạnh, thử lắp, điều chỉnh, lặp lại nhiều lần. Chính những chi tiết nhỏ này là quyết định tuổi thọ của cả căn nhà. Nếu bạn cũng khâm phục sự tỉ mỉ này, hãy để lại một lượt thích để ủng hộ nhé. Sau khi mọi khớp nối hoàn tất, các cột và thanh ngang được khóa chặt, không còn bất kỳ điểm yếu nào. Toàn bộ kết cấu đã thành một khối, sẵn sàng cho những năm tháng phía trước. Ngôi nhà nổi giờ đây đã gần như hoàn chỉnh, mỗi chi tiết đều mang dấu ấn của sự kiên trì. Nhìn từ xa, thật khó tin đây từng chỉ là những cây tre rời rạc. Bạn có sẵn sàng sống một tuần ở đây không? Hãy bình luận ngay bên dưới nhé. Khắc Lợi vẫn tiếp tục hoàn thiện những chi tiết cuối cùng. Anh không cho phép bản thân bỏ sót bất cứ điều gì. Thời gian dần trôi, các cạnh của bè tiếp tục được gia cố. Khắc Lợi vẫn đang ở bên trong tiếp tục xử lý những chi tiết cuối cùng. Anh không cho phép bản thân bỏ sót bất cứ điều gì. Thời gian dần trôi. Cuối cùng, căn nhà đã hoàn thiện. Anh đứng lặng nhìn thành quả. Mọi công sức suốt nhiều ngày đã được đền đáp, nhưng anh vẫn chưa nghỉ. Những chi tiết cuối vẫn tiếp tục được chỉnh sửa, cho đến khi mọi mối nối đều hoàn hảo, anh mới chậm rãi kiểm tra lại toàn bộ. Mưa bắt đầu rơi nhẹ, mặt nước gợn sóng, khung cảnh trở nên yên bình đến lạ. Từ vài cây tre vô tri đã trở thành một mái ấm nổi giữa thiên nhiên. Theo bạn, căn nhà này trị giá bao nhiêu nếu được bán? 500 triệu hay hơn 1 tỷ đồng? Hãy để lại dự đoán của bạn ở phần bình luận. Và đừng quên đăng ký kênh Trọng Sinh Review để đồng hành cùng những công trình sinh tồn ấn tượng tiếp theo.